Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới thật nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, trúng mùa trúng giá. Sáng hôm nay, Chủ nhật ngày 26 tháng 4 năm 2026, thị trường lúa gạo ghi nhận một thông tin rất đáng chú ý, mang tính hỗ trợ mạnh cho giá trong thời gian tới. Philippines, thị trường nhập khẩu gạo lớn nhất của Việt Nam, đang có kế hoạch tăng mạnh lượng nhập khẩu trong năm nay. Theo cập nhật mới nhất từ Bộ Nông nghiệp Philippines, tổng lượng gạo nhập khẩu có thể đạt khoảng 4,8 triệu tấn, tương đương hoặc thậm chí vượt mức kỷ lục trước đó. Động thái này xuất phát từ áp lực kép khi chi phí sản xuất tăng cao, trong khi rủi ro thời tiết do El Nino đang đe dọa nghiêm trọng đến sản lượng nội địa. Đáng chú ý, cơ quan này đã điều chỉnh dự báo nhập khẩu từ mức ban đầu thấp hơn lên mức đủ đảm bảo an ninh lương thực, với mục tiêu duy trì dự trữ trong khoảng gần 3 tháng. Bên cạnh đó, ngành nông nghiệp Philippines còn đang đối mặt với 3 yếu tố bất lợi lớn gồm giá dầu tăng, chi phí phân bón leo thang và nguy cơ hạn hán kéo dài. Trong kịch bản tiêu cực, sản lượng có thể sụt giảm mạnh, buộc quốc gia này phải phụ thuộc nhiều hơn vào nguồn cung bên ngoài. Và Việt Nam tiếp tục là đối tác cung ứng quan trọng nhất, mở ra cơ hội rất lớn cho ngành lúa gạo trong giai đoạn tới. Ở góc độ thị trường, việc một quốc gia nhập khẩu lớn gia tăng nhu cầu sẽ tạo lực đỡ đáng kể cho giá gạo xuất khẩu. Đây là yếu tố mang tính dẫn dắt, có thể kích hoạt chu kỳ tăng giá mới nếu xu hướng này được duy trì. Quay trở lại thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay ghi nhận giá lúa tươi tiếp tục giữ vững. Dù giá xuất khẩu đang tăng mạnh, nhưng giá lúa tại ruộng vẫn chưa bứt phá tương ứng. Nguyên nhân chủ yếu là do phần lớn diện tích lúa đã được thương lái đặt cọc từ trước, khiến giao dịch hiện tại diễn ra chậm và ít biến động. Bên cạnh đó, nguồn cung lúa trong dân hiện không còn nhiều khi vụ đông xuân đang bước vào giai đoạn cuối. Chính yếu tố cung giảm đã giúp giá lúa giữ được mặt bằng ổn định, dù lực mua chưa thực sự bùng nổ. Trong khi đó, thị trường gạo lại có tín hiệu tích cực hơn khi giao dịch xuất khẩu sôi động, kéo theo giá gạo nguyên liệu và gạo thành phẩm nhích lên nhẹ. Điều này cho thấy mối liên kết giữa thị trường xuất khẩu và nội địa đang dần được khôi phục. Lực cầu từ bên ngoài đang từng bước lan tỏa vào thị trường trong nước. Dưới góc nhìn chuyên gia, thị trường hiện đang hình thành trạng thái tích lũy với nền giá khá vững. Sự kết hợp giữa nhu cầu nhập khẩu tăng mạnh và nguồn cung nội địa giảm dần đang tạo ra nền tảng thuận lợi cho xu hướng tăng giá trong trung hạn. Trong ngắn hạn, giá lúa có thể vẫn dao động trong biên độ hẹp do độ trễ của thị trường. Tuy nhiên, về trung hạn, khả năng tăng giá là hoàn toàn có cơ sở nếu xuất khẩu tiếp tục duy trì đà tích cực. Đặc biệt, các dòng lúa chất lượng cao và phục vụ xuất khẩu sẽ tiếp tục đóng vai trò dẫn dắt thị trường. Bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán hợp lý để tối ưu lợi nhuận. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Philippines tăng mạnh nhu cầu nhập khẩu để đảm bảo an ninh lương thực. Nguy cơ mất mùa do El Nino có thể làm thiếu hụt nguồn cung toàn cầu. Xu hướng cầu tăng mạnh hỗ trợ giá gạo quốc tế đi lên. Thị trường xuất khẩu Việt Nam. Gạo 5% tấm 490 đến 500 USD trên 1 tấn. Gạo 100% tấm 334 đến 338 USD trên 1 tấn. Gạo Jasmine 465 đến 469 USD trên 1 tấn. Giá duy trì ở mức cao. Giao dịch sôi động, nhu cầu tăng mạnh. Xuất khẩu tiếp tục là động lực chính của thị trường. Thị trường trong nước đồng bằng sông Cửu Long. Giá lúa tươi giữ vững. Giao dịch chậm do đã cọc trước. Nguồn cung giảm mạnh cuối vụ. Gạo thơm, gạo đẹp nhích nhẹ. Gạo thường ít biến động. An Giang, Cần Thơ giao dịch ít, giá ổn định. Tây Ninh lúa ít, giá chào cao. Đồng Tháp, Cà Mau, Vĩnh Long mua bán chậm, giá đi ngang. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo OM 545 10.750 đến 10.900 đồng trên 1 kg. Gạo Y R504 nguyên liệu 8.200 đến 8.300 đồng trên 1 kg. Tấm loại 27.250 đến 7.350 đồng trên 1 kg. Cám ổn định. Giá lúa tươi theo khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34 5.200 đến 5.500. OM 5451 5.800 đến 6.100. Y R504 5.500 đến 5.800. OM 18 6.200 đến 6.500. ML202 5.800 đến 6.100.
Đài thơm 6.200 đến 6.500. OM 385.300 đến 5.600. Japonica 6.300 đến 6.600. Jasmine 6.300 đến 6.600. RVT 6.500 đến 6.800. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 6.400 đến 6.700. VNR 98 5.800 đến 6.100. Hàm Châu 105 6.100 đến 6.400. ST24S, T25 6.800 đến 7.100. ST24S, T25 Vuông Tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.200 đến 7.500. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre. OM 18 6.200 đến 6.500. ML202 đến 6.100. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500. OM 385.300 đến 5.600. Saponica 6.300 đến 6.600. Jasmine 6.300 đến 6.600. RVT 6.500 đến 6.800. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. VNR 98 5.800 đến 6.100. Hàm Châu 105 6.100 đến 6.400. ST24S, T25 6.800 đến 7.100. ST24S, T25 Vuông Tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.200 đến 7.500. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. OM 345.200 đến 5.500. OM 5451 5.800 đến 6.100. R504 5.500 đến 5.800. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang. RVT 6.500 đến 6.800. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 6.400 đến 6.700. VNR 98 5.800 đến 6.100. Hàm Châu 105 6.100 đến 6.400. ST24S, T25 6.800 đến 7.100. ST24S, T25 Vuông Tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.200 đến 7.500. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. OM 345.200 đến 5.500. OM 5451 5.800 đến 6.100. R504 5.500 đến 5.800. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh. OM 385.300 đến 5.600. Saponica 6.300 đến 6.600. Jasmine 6.300 đến 6.600. RVT 6.500 đến 6.800. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 6.400 đến 6.700. VNR 98 5.800 đến 6.100. Hàm Châu 105 6.100 đến 6.400. OM 345.200 đến 5.500. OM 5451 5.800 đến 6.100. R504 5.500 đến 5.800. OM 18 6.200 đến 6.500. ML202 đến 6.100. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500. ST24S, T25 6.800 đến 7.100. ST24S, T25 Vuông Tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.200 đến 7.500. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. Giá gạo bán lẻ. Gạo nàng nhang 28.000 đồng trên 1 ký. Gạo trắng thường 16.000 đến 17.000 đồng trên 1 ký. Gạo thường 12.000 đến 14.000 đồng trên 1 ký. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng trên 1 ký. Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 ký. Gạo nàng Hoa 21.000 đồng trên 1 ký. Gạo tẻ thường 13.000 đến 14.000 đồng trên 1 ký.
Gạo thơm Thái 20.000 đến 22.000 đồng trên 1 ký. Gạo Đài Loan 20.000 đồng trên 1 ký. Gạo Nhật 22.000 đồng trên 1 ký. Thị trường lúa gạo hiện đang được dẫn dắt rõ rệt bởi kênh xuất khẩu, trong đó nhu cầu gia tăng mạnh từ Philippines đóng vai trò là lực kéo chủ đạo. Đây là yếu tố mang tính kích hoạt giúp nâng mặt bằng giá và cải thiện kỳ vọng thị trường trong ngắn và trung hạn. Ở chiều ngược lại, thị trường nội địa lại vận động theo trạng thái ổn định tương đối. Nguyên nhân cốt lõi đến từ việc nguồn cung lúa trong dân đang suy giảm nhanh khi bước vào giai đoạn cuối vụ, đồng thời phần lớn sản lượng đã được thương lái đặt cọc từ sớm. Điều này làm giảm áp lực bán ra, qua đó giúp giá lúa duy trì nền vững dù giao dịch chưa thực sự sôi động. Đáng chú ý, giá gạo đã bắt đầu xuất hiện xu hướng tăng nhẹ ở một số phân khúc. Đây là tín hiệu cho thấy tác động lan tỏa từ thị trường xuất khẩu đang dần thẩm thấu vào thị trường nội địa, phản ánh sự kết nối lại của chuỗi cung cầu. Thị trường đang bước vào pha tích lũy với nền giá ổn định và cấu trúc cung cầu khá chặt chẽ. Trong trường hợp đà tăng của xuất khẩu tiếp tục được duy trì, đặc biệt từ các thị trường nhập khẩu lớn, khả năng hình thành một chu kỳ tăng giá mới là hoàn toàn có cơ sở, nhất là đối với nhóm lúa gạo chất lượng cao phục vụ xuất khẩu. Miệt vườn Tây Nam sẽ luôn đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin thị trường mới nhất mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe mùa vụ bội thu, được giá được mùa. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.